Cầm lái Mitsubishi Outlander từ phố lên rừng. Phần 2. Có nhiều lý do để thôi thúc những ai đó lên đường. Lên đường để được tự do, được hòa mình với cuộc sống, được khám phá những vùng đất mới, tiếp cận những nền văn hóa mới. Với chúng tôi, lên đường còn bởi yêu những chiếc xe. Buổi sớm trên phố núi. Sau những giờ liên tục lái xe, chúng tôi đã có một đêm ngủ sâu trong cái lành lạnh của thành phố Đà Lạt. Sáng sớm, những cơn gió lạnh ùa vào. Các đoàn chẳng ai muốn rời khỏi chiếc chăn ấm áp, cố giằng kéo mà bước chân đến bên cửa sổ. Trước mắt chúng tôi là khung cảnh phố núi ngập tràn trong sương khói. Sương xà mặt hồ Xuân Hương, sương lãng đãng lũng cao lũng thấp, sương e ấp ruộng rau vườn hoa, sương bay cả vào phòng ngủ khi cửa phòng đã mở. Phải dậy thôi, phải sống từng giây với nơi này, không thì phí lắm. Chúng tôi ra phố ăn sáng, rồi cùng Mitsubishi Outlander thong dong ra hồ Xuân Hương. Chỉ vất lúc đi thôi, còn khi lên đến Đà Lạt, nhóm chúng tôi lại cảm thấy an nhàn và dành chọn một đêm, một ngày để đi tham quan các địa điểm nổi tiếng ở đây, đồng thời thoải mái thời gian để tìm hiểu Outlander. Đa số thời gian cả đoàn đi di chuyển trên những con phố lên xuống dốc liên tục với tốc độ vừa phải để tham quan, ngắm cảnh. Ngồi trong không gian nội thất Outlander, thứ tôi cảm nhận rõ nhất chính là chiếc vô lăng 3 chấu thể thao được bọc da, cặp lẫy chuyển số bằng nhôm và tích hợp các nút điều khiển âm thanh và hệ thống kiểm soát tốc độ hành trình Cruise Control. Tay lái nhẹ ở tốc độ thấp, đầm chắc ở tốc độ cao. Tuy nhiên, có một điểm khiến tôi chưa thực sự hài lòng, đó chính là độ lì của nó ở giải tốc độ 60 đến 70 km/h. Có cảm giác hơi trơ và ít đem lại cho người lái những phản hồi từ mặt đường. Điều khiển cả đoạn đường vượt qua 300 cây số mà không chút mệt mỏi, đó chính là nhờ thiết kế ghế ngồi rất hợp lý trong khoang xe Outlander. Hàng ghế thứ hai có khả năng gập 60/40, còn tựa tay trung tâm có thể chỉnh được độ nghiêng lưng ghế và độ trượt, giúp chúng tôi có vị trí ngồi tiện nghi trong chuyến đi dài. Phiên bản mà chúng tôi đang ngồi trong với hàng ghế thứ ba có thể gập 50/50 hoặc gập phẳng xuống sàn xe, nên chứa được rất nhiều đồ đạc tác nghiệp mang theo. Mitsubishi Outlander hoàn toàn mới, được trang bị đầu đĩa CD, màn hình cảm ứng 6 loa cùng nút chỉnh thanh trên vô lăng. Với một mẫu xe mới như Outlander, việc chỉ chơi nhạc bằng CD và iPod mà không kết nối chơi nhạc vào điện thoại quả là hơi lạc hậu. Phía trước mặt tôi, cụm đồng hồ chính của Outlander có độ tương phản cao với màn hình đa thông tin MIDI. Tôi dễ dàng quan sát các thông tin cần thiết như đo hành trình, vị trí số, lượng xăng còn lại, nhiệt độ nước làm mát, nhiệt độ bên ngoài, nhắc nhở bảo dưỡng, vân vân. Khi biết chúng tôi đang có cơ hội lái thử xe Outlander mới trong hành trình từ Sài Gòn lên Đà Lạt, mấy anh bạn đồng nghiệp nhắc đi Outlander thì nhớ đi ghi nhận xem hệ thống điều hòa ra sao, ngồi ở hàng ghế thứ ba thế nào, vì đó là câu hỏi chung của rất nhiều người đang muốn mua xe. Ở khoang cabin sẽ được trang bị hệ thống điều hòa tự động 2 vùng độc lập cho phía dưới người lái và hành khách. Anh em trong đoàn cứ vui. Mitsubishi mà làm như vậy thì sẽ chẳng còn những tranh cãi giữa tài xế và người ngồi ghế phụ nữa, khi ở mỗi vị trí có thể điều chỉnh một mức nhiệt độ sao cho vừa và cảm thấy thoải mái nhất. Nhờ các cửa gió trên táp lô và dưới sàn xe, điều hòa mới cùng cung cấp luồng gió mát mẻ tận hàng ghế thứ ba, xóa tan nghi ngờ của chúng tôi trước khi nhận xe. Vì đây là mẫu xe 5+2 nên khoảng không gian ở hàng ghế này chưa thực sự rộng rãi, nhưng nếu trượt hàng ghế thứ hai lên một chút thì ngay cả một người lớn cũng sẽ vẫn có nhiều diện tích để chân hơn. Độ cao trần xe cũng vừa đủ ở hàng ghế thứ ba, giúp cho người ngồi cảm thấy thoáng đạt và khá dễ chịu. Cà phê hồ, ngắm xe. Đà Lạt bây giờ hiện đại hơn, nhiều ô tô, nhiều biệt thự và khách sạn sang trọng hơn. Một thời, người ta có xu hướng hoang phế hóa biệt thự, thay vào đó là đá rửa hóa, bê tông hóa. Trong kiến trúc thì giờ đây, nhiều ngôi biệt thự được cải tạo, nâng cấp, xây mới, tạo một diện mạo an lành và sang trọng cho thành phố ngàn hoa. Chúng tôi chọn một quán cà phê ven hồ, ngồi ngắm thành phố trong cái yên bình vào buổi sáng chủ nhật. Ngồi nhâm nhi ly cà phê đắng bên hồ Xuân Hương, bàn về kiến trúc Đà Lạt, rồi loanh quanh cả nhóm lại đi đến câu chuyện về thiết kế chiếc Outlander. Cá nhân tôi thấy rằng Outlander mới đã được các kỹ sư của Mitsubishi
thay đổi rất nhiều về diện mạo khi đưa ngôn từ thiết kế Dynamic Cell vào chiếc xe. Ngôn ngữ này được thể hiện ở phần đầu xe với các đường viền lưới tản nhiệt mạ chrome hình chữ X, ở viền cửa sổ mạ chrome, ở mâm thể thao 18 inch hay ốp cửa hông, cụm đèn hậu led, ốp cản sau. Dạo đường phố Đà Lạt rồi lái xe băng qua những con đường quanh co xuyên qua những rừng thông xanh mướt tầm mắt, nắng rải vàng trên những cung đường cao thấp. Dù vậy cái lạnh xe vẫn ùa vào xứ giác. Những con đường ngoằn nghèo lên dốc rồi lại xuống dốc, chạy ngang qua rất nhiều ngôi biệt thự xinh xắn đầy hoa. Những ngôi nhà được bài trí theo phong cách châu Âu cổ kính đáng yêu với những bụi hoa nở ngập tràn các lối đi, trên hàng rào và dọc khắp các con đường ngược xuôi của thành phố. Với rừng thông bạt ngàn, rất nhiều hồ nước, sông suối, Đà Lạt sở hữu khí hậu tuyệt vời. Bất chợt cả đoàn dừng xe lại trong vô định, không ai bảo ai, cứ thế mở cửa bước xuống mà hít vấy lấy cái dư vị ngọt lành này. Không khí ở đây trong lành mát mẻ khác hẳn so với sự ngột ngạt đông đúc của những đô thị lớn mà chúng tôi đi qua trong suốt hành trình. Đà Lạt chiều mưa. Người ta thường nói chiều mưa Đà Lạt đẹp như tranh, vừa lành như đất. Nhưng thời điểm chúng tôi đến ở phố núi này, Đà Lạt đang độ mùa mưa, chiều nào cũng mưa. Hiếm có lữ khách nào tránh được một cơn mưa vội vàng ở Đà Lạt, và chúng tôi chẳng phải là một ngoại lệ. Thôi thì kệ, đôi khi giữa những ngày nắng trong veo người ta lại cảm thấy thiếu một cơn mưa ảo ạt, mang mây xả xuống đồi, mang cái huyền ảo mộng mơ cho Đà Lạt. Mưa là thế, đẹp là thế, lãng mạn là thế, nhưng Outlander đã có một buổi chiều không yên ả khi cả nhóm quyết định thử thách chiếc xe trên đường off-road. Lái xe lên đồi thông trơn trượt trong cơn mưa xối xả. Người đi đường nhìn vào từ chúng tôi là một lũ hâm, nhưng đây lại là một cơ hội để thử thách khả năng trèo đèo lội suối của Outlander. Con dốc dẫn lên đỉnh đồi thông gặp mưa, đất bỗng trở lên trơn tuột, lên đến ngang dốc. Tôi mới nhớ mình vẫn đang để xe vận hành ở chế độ một cầu trước, chiếc xe nhanh chóng bị trôi ngược. Bình tĩnh chuyển sang chế độ AVKC, chế độ kiểm soát tất cả các bánh xe leo dốc lần thứ hai. Xe dễ dàng vượt qua dốc. Được biết AVKC là một điểm mới trên Outlander. Nó có tới 3 chế độ vận hành, đó là chế độ 4WD Eco, chỉ chuyển động cầu trước trong điều kiện thông thường, nhưng khi bánh xe bị trượt, hệ thống sẽ tự động chuyển sang chuyển động cầu 2. Chế độ 4WD Auto, chuyển động tất cả các bánh xe toàn thời gian tùy theo điều kiện mặt đường, đường khô, ướt hay đường trơn trượt. Chế độ 4W Block, chuyển động 2 cầu, khóa vi sai trung tâm, dùng khi di chuyển trên địa hình xấu, off-road hay cực kỳ trơn trượt. Sau khi vượt qua con dốc cao là những khúc cua trái phải liên tục, mặt đường đất lúc này trộn với nước mưa khiến đường trở nên trơn trượt hơn bao giờ hết. Bánh xe cũng đã phủ toàn bùn. Nếu đánh lái gấp hoặc nhấn ga đột ngột, những chiếc xe thông thường chắc khác sẽ văng khỏi giới hạn đường. Nhưng với Outlander mới thì khác, nhờ được trang bị hệ thống cân bằng điện tử Active Stability Control (ASC), nghe dễ dàng vượt qua các thử thách bằng cách kiểm soát công suất động cơ và lực phanh lên từng bánh xe riêng biệt. Hệ thống ASC giúp duy trì sự ổn định của xe ngay cả trong điều kiện trơn trượt, hạn chế tối đa tình trạng mất kiểm soát lái. Cả nhóm vầy bùn cùng chiếc xe đến gần cuối giờ chiều mới chịu xuống núi. Từ làng Cù Lần, hồ Suối Vàng, chúng tôi trở về trung tâm thành phố trong mưa. Cảnh quan đèo dốc khiến mỗi người trong chúng tôi đều tưởng như đang đứng trước một bức tranh với hình ảnh màu sắc, đường nét thay đổi không dừng. Bao bọc đèo dốc là cảnh quan rừng thông thuần loại, xanh mướt mát bởi mưa. Tiết rừng trên những sân núi, trên những gân núi sườn đồi, cạnh những dinh thự và cả khu nhà dân đã lúc lụp sụp dưới mưa. Hôm sau, rời Đà Lạt, suốt quãng đường 300 cây số trở về nhà mà chúng tôi vẫn nghe thoang thoảng mùi hương của xứ ngàn hoa. 2 ngày trong chuyến hành trình từ phố lên rừng, với cả một chặng đường dài mà sao chúng tôi thấy nhanh và êm như một giấc ngủ trưa. Cảm ơn những người bạn đồng hành Mitsubishi Outlander với những tính năng vận hành tuyệt vời, với sự an toàn tuyệt đối đã đem đến cho chúng tôi một chuyến đi đầy ngẫu hứng như thế.